bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm loại lam mới nha. Đây là loại lam mới mình vừa mới thí nghiệm, cũng rất là sốt luôn. Cái này thì các bạn cũng cần nhồi nó vài phút thôi chứ không có nhiều đâu, khoảng 5 phút à. Trong đây thì mình cho mấy cái cục đất sét cháy của mình vô á, nó chưa có tan kịp á, cho nên nó có cục. Treo cũng rất là đã luôn nha. Cái cục này thì mình bấm nó vô thì nó cũng có kêu tiếng nhưng mà nó nhỏ. Tại vì mình cho ít kem cạo râu quá. Ok, bây giờ mình sẽ không chơi slime này nữa. Bây giờ mình sẽ giới thiệu nguyên liệu các bạn cần làm để cục lam này nha. Đầu tiên các bạn cần cho mình là đồ đựng và đồ khuấy nha. Đồ đựng đồ khuấy thì cái này mình hồi nãy á, bịch nó hơi bẩn tại vì hồi nãy mình thí nghiệm làm á. Thì cái nào mà mình thí nghiệm làm á, nếu mà thành công mình mới dám hướng dẫn các bạn cách làm. Dung dịch rơ miệng, pha với nước, phải pha với các bạn, bắt buộc. Hột, màu nước. Đây, mình sử dụng 3 loại màu này. Kem cạo râu, kem cạo râu nha. Kem cạo râu và bột nha, loại nào cũng được. Đầu tiên các bạn sẽ cho màu vàng, sẽ rong là một muỗng hồ. Đã xong, bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục cho kem cạo râu vào nha. Thì mình làm lần này hơi nhiều, tại vì hồi nãy á rất là không có được sốt cho nên mình không có được. Kính thưa quý vị, em là Lưu Trúc Ly, ca sĩ tự do. Lưu Trúc Ly. Chúc sức khỏe, cảm ơn em. Rồi sau đó các bạn sẽ khuấy đều lên. Bạn nào mà không có kem cạo râu các bạn có thể tự làm cũng được. Nhưng mà mình cũng chưa chắc là kem cạo râu các bạn làm thì nó cũng thành công đâu nha. Mình cũng chưa có thử nghiệm nữa. Nay sau khi đã khuấy thì nó sẽ được như này. Bạn sẽ cho bột loại nào cũng được. Quần áo phơi trong nhà vẫn ẩm mốc. Liệu Ariel có giải quyết được chỉ trong một phút giây? Ariel Power Gel với các phân tử nano bám sâu vào loại giải quyết bẩn gây mùi khó chịu sâu trong nước vải, giúp quần áo vẫn thông trong nóng, sạch sâu hơn để không mất chỉ trong một phút giây. Sữa chua uống tốt tiên, tự tin, sáng tạo chất riêng. Ông xã ngủ không có đủ giấc. Mình sẽ làm màu trắng cho nó đẹp nha các bạn. Rồi sau đó các bạn sẽ cho dung dịch rơ miệng. Nếu mà các bạn thích cho màu thì cho màu vô cái bước là trước sẽ cho dung dịch rơ miệng hồi nãy á. Rồi khuấy được không? Cách chính nè. Cái này hồi nãy mình làm có nước nhưng mà nó rất là dính, nó thành công nhưng mà nó rất là dính. Cho nên mình sẽ thay đổi về không cần nước nha, không cần nước nó cũng dẻo nè, nhưng mà nó cứng dẻo nha, cũng như là sốt dẻo. Cái này hơi khó cho nên mình sẽ dùng cái cây. Cái này nó còn hơi dính ha. Đội chủ nhà lựa chọn thí sinh mã số 03 và 04. Hết đi, cắt mình đi nữa. Đặt niềm tin vào thí sinh mã số 01 và 05. Các em bị loại không bay lại là của ca sĩ Trúc Ly mã số 06 và sinh viên Hoàng Bá Đô mã số 02. Hãy tiếp tục với vòng sâu ra quý vị nhé. Chút xíu à, cậu chồng với em.
2, Songcha. Thôi đã xong. Mỗi đội sẽ cùng Xỏ đẻ. diễn xuất trên nền nhạc. Nói ăn nhận đi. Nhạc sẽ chọn một người mà họ cho là ca sĩ thật. Người còn lại tiếp tục lật mặt và hát bằng giọng thật của chính mình. Ô, rất là sốt luôn. Dạ thì cuối về. Đây mình sẽ bóp thử những bạn xem con này đúng không? Nó chỉ bán lúc này mình thôi chứ nó không có Quay trở lại dính. với chương trình ca sĩ bí ẩn. Chúng ta sẽ bắt đầu từ đội khách. Hôm nay mình sẽ đặt tên cho nó là Lam Sủa nha các bạn. Đấy. Hôm nào hoa phương nở về quê ghé thăm nhà em. Em như con chim nhỏ chạy quanh đấy sao rừng rền, lắng thầm yên ấm đau quê thành thôn che mắt. Thì hôm sau mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm slam lọc mà bằng cách rất là đơn giản, rất đơn giản luôn nha. Các bạn chỉ cần là 40 ml thôi, không cần nhiều đâu đó, rất là dễ. Ồ, Lần hẹn hò em đã nhắc nhau qua cầu đôi mắt nhau đành rồi đừng nhiều nói đây, các bạn nhìn ngày vui qua mau. cục này chơi rất là đã luôn, nó hệt của Kikiwaka Slam gì đó. Rất mềm luôn nè. Xin lỗi các bạn nha, giờ quay của mình là 7 giờ nhưng mà hôm qua thì mình không có quay được. Hôm nay thì mình cũng quay trễ. Nói em theo chồng em đã quên câu thề là mất thế nào. Đây, video làm năm mới của mình đến đây cũng là kết thúc rồi. Nếu các bạn thích video này hãy bấm like thật bự và subscribe cho mình, nhớ chia sẻ với bạn bè nữa nha. Tạm biệt. Đi channel.